Khô rồi anh em ơi, khô rồi. Bị này to rồi. Bỏ nghề được rồi đó anh em. Em nằm ở đây nha, 3 tháng nữa anh xuống anh cướp em về. Vì công an nhốt nha các bạn. Công an nhốt rồi nha. Nhốt cả đầu, cả mọt, cả công luôn, nhốt hết luôn. Nhốt rồi. Nằm đây 3 tháng nữa anh xuống cướp về. Xuống logo hết nha các bạn. Sáng mà bị tai nạn á, vội vàng quá mình không có lọt.